Xin chào tất cả các bạn, chúng mình là Vietnam Roadtrip đây. Trong khoảng thời gian này thì chúng ta đang phải chống chọi với đại dịch Covid-19 cùng với những ảnh hưởng vô cùng nặng nề. Nhưng chúng mình tin rằng nó sẽ sớm đi qua và cuộc sống sẽ trở lại bình thường. Chúng ta sẽ lại có những chuyến road trip khám phá mọi miền đất ở trên thế giới. Và trong series lần này, chúng mình muốn gửi tới các bạn chuyên đề mang tên là Hành trình Việt Nam. Đó là những nơi mà chúng mình đã được đi qua, trải nghiệm, tìm hiểu, khám phá phong cảnh, văn hóa, ẩm thực bản địa. Và cũng mong muốn góp nhặt một chút thông tin cũng như chia sẻ những kinh nghiệm của bản thân cho mọi người để chúng ta sẽ có thêm những địa điểm mới, thú vị trong những chuyến road trip ở trong tương lai. Trong tập 1 của Hành trình Việt Nam, chúng mình sẽ kể lại chuyến đi tới một bản cổ của đồng bào người Mường Hòa Bình mang tên là bản Giang Mỗ. Trước tiên nói về đồng bào người Mường. Người Mường là một trong 54 dân tộc anh em của đất nước Việt Nam. Người Mường sử dụng hai ngôn ngữ chính, đó là tiếng Mường và tiếng Việt. Đồng bào thì sinh sống tập trung chủ yếu ở tỉnh Hòa Bình, các tỉnh miền núi Thanh Hóa, Sơn La và Điện Biên. Theo kết quả điều tra dân số năm 2019 tại Việt Nam thì dân tộc Mường có khoảng 1,4 triệu người, đứng thứ tư trong 54 dân tộc về dân số đấy các bạn ạ. Truyền thuyết kể rằng đã ở vùng người Mường Xuân Đài Khả Cửu ngày xưa thì có một cô gái con nhà lang tên là Đinh Thị Đen. Người Mường ở Thanh Sơn thì có gọi là Đinh Thị Điên. Cô là người đen đủi và xấu xí nhất trong gia đình dòng họ nên bị bố mẹ và anh chị em hắt hủi. Trong một lần vào rừng lấy củi thì cô gái tủi thân ngồi khóc ở bên một tảng đá và sau đó ngủ thiếp đi. Khi tỉnh dậy thì cô lại có thai và bị nhà lang hắt hủi đuổi đi. Cô đã lang thang đến vùng người Mường Tất Thắng. Dân ở đó thì thấy cô đói khát đã cho cô ăn uống. Từ Tất Thắng cô lại đi tiếp đến động Lăng Xương thuộc xã Trung Nghĩa, huyện Thanh Thủy ngày nay thì đẻ ra thần tản viên, đó chính là Sơn Tinh. Dân bản ở đây thì thương tình đóng cho cô một chiếc bè nứa và đưa hai mẹ con cô vượt sông Đà sang vùng Ba Vì thuộc Hà Nội ngày nay. Mẹ con bà Đinh Thị Đen thì lại được Ma Thị là chúa của các động Mường cưu mang và nhận làm con nuôi. Khi thần tản viên lớn lên thì thần lại được bà Ma Thị chuyển cho quyền cai trị và bảo vệ các xứ Mường. Thần tản viên đã lấy con gái của vua Hùng thứ 18 tên là Ngọc Hoa Công Chúa làm vợ. Từ truyền thuyết này thì người Mường giải thích cho ý kiến về việc họ và người Kinh có chung một tổ tiên và luôn có quan hệ gắn bó gần gũi mật thiết với nhau. Quay trở lại với bản Giang Mỗ, có thể nhiều bạn đã từng ghé bản này rồi khi trên đường đi tới Thung Nai. Nếu thế thì các bạn hãy đừng quên để lại cảm nhận và những chia sẻ đánh giá bên dưới mục comment nhé. Năm ngoái thì Vietnam Roadtrip chúng mình đã thực hiện hành trình đầu tiên của cả ekip, một hành trình vô cùng ý nghĩa mang tên là hành trình theo dấu đoàn quân Tây Tiến. Một đoàn quân của ông cha ta cách đây hơn 70 năm đã vượt qua rừng thiêng nước độc, vượt qua bao gian khó hiểm nguy để đi lên miền Tây Bắc, qua biên giới Việt Lào, sang Sầm Nưa chiến đấu để bảo vệ biên cương đất nước. Bạn nào mà chưa xem series đó thì hãy xem lại, tụi mình sẽ để lại đường link ở phía dưới phần mô tả và comment. Trên cái hành trình hào hùng đó của ông cha, chúng mình đã ghé vào bản Giang Mỗ. Đây cũng chính là nơi những chiến sĩ Tây Tiến năm xưa dừng chân nghỉ ngơi ở trên đường hành quân, bảo vệ phiên dậu đất nước. Ngồi dưới mái nhà sàn của người Mường cổ có tuổi thọ hàng trăm năm tuổi, nghe kể chuyện về những câu chuyện hào hùng của ông cha ta ngày xưa, đó là một trải nghiệm vô cùng tự hào mà chúng mình không bao giờ quên được. Nếu có dịp thì các bạn hãy thử trải nghiệm một lần. Từ Hà Nội, các bạn đi lên Hòa Bình rồi theo hướng vào Bình Thanh hoặc Thung Nai chừng 8 km là sẽ tới được bản Giang Mỗ. Cả bản có khoảng hơn 100 ngôi nhà sàn đặc trưng của đồng bào người Mường. Xung quanh là những thửa ruộng bậc thang rất đẹp và bình yên. Năm ngoái khi chúng mình lang thang vào bản thì đã gặp rất nhiều những cụ già ngồi may vá tạo nên những món đồ lưu niệm từ vải thổ cẩm vô cùng đẹp mắt. Các cháu nó đi làm may, làm này làm nọ, kiếm xả các thứ, người ta kiếm được đồng nào người ta xây vay mượn nhà hàng. Cảnh tượng đó cùng với những khung cảnh yên bình của bản làng khiến chúng mình quên đi mất cái nắng nóng gần 40 độ và những mệt mỏi khi thực hiện hành trình. Ở giữa bản là một ngôi nhà sinh hoạt cộng đồng chung, khi có việc thì người dân ở nơi đây sẽ đánh kẻng để gọi nhau. Kẻng ở đây là một vật rất đặc biệt, các bạn có đoán được nó là gì không? Đó chính là một mảnh bom còn lại của chiến tranh, chúng mình đã thử gõ nhẹ vào nó và kêu rất là vang luôn nhé. Khi vào bản chơi, chúng mình có ghé vào nhà anh Thưởng, đó là một trong những ngôi nhà sàn cổ nhất của bản Giang Mỗ. Trước mỗi ngôi nhà đều có một dụng cụ như là một chiếc mõ trâu có tác dụng như một chiếc chuông. Mỗi khi khách đến nhà thì gõ vào đó để báo cho gia chủ biết. Hầu hết nhà ở trong bản Giang Mỗ thì đều được xây dựng với hình dáng như một con rùa. Lý giải cho điều này thì người dân nơi đây có kể rằng theo truyền thuyết, vị vua Lang cai trị người Mường thuở xưa trong một lần đi dãy đã bắt được một con rùa. Rùa liền van xin vị vua đừng giết và đổi lại sẽ bày cách cho dân làng xây nhà tránh thú dữ thay vì chọn hang hốc làm nơi trú ngụ qua ngày. Từ đó vị vua Lang truyền lại cách xây dựng nhà sàn như rùa dạy cho người dân. 4 chân rùa làm cột, mai là mái nhà, xương sống là đòn nóc, gỗ chặt về làm cột, giang buộc lạt, tranh làm mái. Từ đó ngôi nhà sàn hình rùa của người Mường ra đời và lưu trữ cho tới tận ngày hôm nay, tạo nên một nét văn hóa đặc sắc và rất riêng không đâu trùng lặp của bản Giang Mỗ.
Nhà anh Thưởng cũng được xây dựng kiểu như vậy, ở nơi có địa thế cao. Nhà có 3 tầng, tầng gác là nơi chứa lương thực và đồ dùng gia đình. Tầng 2 là nơi sinh hoạt chính của gia đình bao gồm bếp và chỗ ngủ. Còn tầng dưới cùng để chăn nuôi hoặc cất giữ nông cụ sản xuất. Bậc thang dẫn lên cửa chính vào nhà thì thường có số bậc là số lẻ. Như trong nhà anh Thưởng thì treo khá nhiều đồ săn bắn cũng như chiến lợi phẩm mà anh đã săn được. Chúng mình ngồi nhâm nhi tách trà, nghe anh Thưởng kể về cuộc sống của đồng bào, kể về sự hình thành của bản làng cũng như những câu chuyện về đoàn cân Tây Tiến năm xưa khi hành quân qua đây một cách say sưa và đầy thích thú. Ở đây còn một món đặc sản rất ngon các bạn nhé, không thể bỏ qua được, đó chính là rượu ngâm chuối hột. Nhiều nhà ở trong bản thì cũng đã làm homestay cho khách lưu trú. Đêm xuống thời tiết se lạnh, nhâm nhi một chút rượu được ngâm bởi những quả chuối rừng với các món ăn bản địa như là trâu xào lá nộp này, măng đắng này, cá suối lợn bản hay là rau rừng thì ngon hết sảy. Đây là chuối hột rừng. Chuối hột rừng. Đang nước đầu. Nước đầu đấy, bị cắt thì men. Mà trong làng mình 40 hộ có 3 nhà có bàn thờ thôi. Các cụ ông cha các cụ bảo lại là cái bàn thờ này là khai thiên lập địa ra cái làng ở đây đấy. Các bạn có thể tới bản Giang Mỗ quanh năm, nhưng mà mùa đẹp nhất thì là khoảng vào tháng 9 và tháng 10. Khi đó thì lúa chín vàng và thời tiết dịu mát nhất. Ngoài việc thưởng thức không khí trong lành và văn hóa ẩm thực ở nơi đây thì các bạn có thể đi trekking này, hiking hay đạp xe thăm thú những địa điểm du lịch xung quanh. Hoặc nếu mà bạn nào đi chơi ở Thung Nai hoặc là Bình Thanh thì nhớ ghé vào bản Giang Mỗ. Đó sẽ là một kỷ niệm vô cùng đáng nhớ để chúng ta kể lại mỗi khi có dịp. Vậy là hành trình của Việt Nam Road Trip đi đến thăm bản Giang Mỗ đã kết thúc tại đây rồi. Chúng mình xin chúc các bạn có những chuyến đi thật đầy trải nghiệm và nhớ đừng quên bấm like video, chia sẻ, đăng ký kênh Việt Nam Road Trip nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong những điểm đến tiếp theo của chúng mình, hành trình Việt Nam.